cái đồ đây đi anh xếp vào được. Để anh đang quay video. Là được. Để mới đổ ra đây đấy chứ. Được đây. Thì quay vậy thôi, quay vui vậy. Đây mới đổ ra đây. Người già nó mà nhìn thấy cái này nó ngất luôn. Spiderman này, trời ơi chết rồi, nên đi rồi. Cái này nó rẻ, cần đỡ. Cũng nhiều cái hay đấy nhỉ. Đây này, ôi em Mia ơi. Nhất Mới ngay. sáng sớm mới mất 50 cho nó mua đồ chơi ở đấy. Ai mua đồ chơi? Nó mất 50 đấy. Trời ơi đồ chơi này. Bộ mới này. Thôi thùng này để em bảo bọn nó bấm giá đồng giá 59 cho số phát sót đi đỡ phải dọn. Đúng rồi.